Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I'll be doing a listening part 1 of test number 2 of Cambridge Practice Textbook number 16. Ở video này mình sẽ làm cái listening part 1 của cái test số 2 trong cuốn Cam 16 Practice Test nha các bạn. Okay, so remember that for academic and general, the listening is basically the same thing. So you can use these videos for general training as well. Các bạn nhớ là thi general và thi listening của cái academic á, nó y chang nhau y chang với cái phần listening, cho nên các bạn có thể hoàn toàn sử dụng cái video này nếu các bạn thi general. Okay, so this one talks about basically it's copying photos to digital formats. Cái bài này nói về chuyện mà sao chép những cái tấm hình chụp thành ra là định dạng kỹ thuật số, tức là kiểu mà ra định dạng ví dụ PDF hoặc là định dạng JPEG hay là những cái định dạng mà của kỹ thuật số mà của hình ảnh á. Okay, so you have to complete the notes below. Các bạn phải hoàn thành những cái notes bên dưới này. And you have to write one word, and or a number for each answer. Các bạn chỉ được viết là một từ và hoặc một con số cho từng câu trả lời. So it means that you can write one word, one number, or a word and a number. Có 3 trường hợp. Thứ nhất là một từ, thứ nhì là một con số, ba là một chữ và một con số nha các bạn, cho từng câu trả lời. So let's go through here a bit. So we have the audio file at the back of the book. Mình sẽ qua cái phần audio file ở cuối sách này. And I'll read it and explain it to you so you understand, okay? Okay. Hello, picture rep, can I help you? Oh, hi, I saw your advertisement or advertisement. If it's UK, it's advertisement. US, it's advertisement. Nó tùy vào giọng Anh, giọng Mỹ thôi. Cái là advertisement giọng Anh, còn giọng Mỹ là advertisement. Oh, hi, I saw your advertisement about copying pictures to disk. And I'd like a bit more information about what you do. Các bạn hoàn toàn có thể theo mình để mà các bạn luyện phát âm được nha, cho nên cứ đọc theo. Đọc cho kỹ mấy cái âm cuối. Be careful with the ending sound of every word. How long the words are. How long the vowels are. Or is there any double consonant, double vowels? You have to make it longer. Khi luyện phát âm, khi các bạn theo mình, các bạn luyện phát âm á, đọc theo các bạn chỉ chú ý cái âm cuối của từng từ. Các bạn phải chú ý độ dài ngắn của cái từng từ đó nha. Nó có kéo dài ra hay không, nó có phải là phụ âm kép hay không, hay là nguyên âm kép hay không, có kéo dài hay không. And of course, the stress pattern in every word, which syllable receive the stress. Âm tiết nào trong từ nó bị nhấn âm mấy á. And of course, the intonation in the sentence as well. Do I go faster? Do I go slow? When? Và cái intonation là cái chuyện mà nó nhấn nhá chỗ nào trong câu, nó dừng ở chỗ nào trong câu. Alright. Hello, Picture Rep, can I help you? Là công ty Picture Rep, là tôi có thể giúp gì cho bà? Oh, hi, I saw your advertisement about copying pictures to disk. And I'd like a bit more information about what you do. Tôi thấy một quảng cáo của anh về cái chuyện mà sao chép những cái tấm hình ra đĩa mềm hay là băng đĩa. Và tôi muốn có thêm chút xíu thông tin về những gì anh có thể làm được. Sure, what would you like to know? Sure, what would you like to know? What would you like to know? Chắc chắn rồi, chị mong muốn biết điều gì? Well, I've got a box full of old family photos that's been up in the attic for years. Years. Some of them must be 50 or 60 years old. And I'd like to get them converted to digital format. Well, tôi có một cái hộp đầy những cái tấm hình gia đình rất là cũ mà tôi đã thấy trên cái gác xếp á, trên cái mái, trên cái tầng mái, trên gác xếp hàng nhiều năm rồi. Một số chúng kiểu gì cũng chắc chắn phải là 50-60 tuổi luôn rồi. Và tôi muốn get them converted, tôi muốn chúng được chuyển đổi thành định dạng kỹ thuật số. Sure, we can do that for you. Chắc chắn rồi, chúng tôi có thể làm điều đó cho bà. Right, and what about size? The photos are
all sorts of sizes. Are there any restrictions? Are there any restrictions? Are there any restrictions? Ok rồi, vậy thì về cái kích cỡ thì sao? Những cái tấm hình nó đều là tất cả các loại kích cỡ hết luôn á. Và liệu có bất kỳ cái sự giới hạn nào không? Well, the maximum size of photo we can do with our normal service is 30 centimeters. 30 centimeters. And each picture must be at least 4 centimeters. That's the minimum we can cope with. Well, cái kích cỡ bự nhất, cái kích cỡ hình bự nhất chúng ta có thể làm đó, cái kích thước to nhất của hình mà chúng tôi có thể làm với cái dịch vụ bình thường chúng tôi là 30 cm. Và mỗi tấm hình bắt buộc phải ít nhất là 4 cm nha. Đó là cái kích cỡ mà tối thiểu chúng tôi có thể đương đầu, có thể xử lý được. Okay, so this is requirement, đó đòi hỏi nè. Maximum size of photo is 30 centimeters, minimum size is 4 centimeters. Đó, kích cỡ tối đa là tối thiểu nè. That should be fine, sẽ ổn mà. And some of them are in a frame. Should I take them out before I send them? Và một số cái hình thì nó ở trong một cái khung. Tôi nên lấy chúng ra trước khi tôi gửi chúng chứ. So basically, yes, please. We can't copy them otherwise. And also the photos must all be separate, so they mustn't be stuck into an album. Separate. They mustn't be stuck into an album. Ổn thôi. Tôi có nên bỏ cái khung ra trước khi tôi gửi chúng không? Làm ơn luôn á. Chúng tôi không thể nào mà sao chép được chúng nếu mà như vậy được. Otherwise, nếu không thì chúng tôi không thể nào sao chép chúng được. Và những cái tấm hình cũng tất cả đều phải là nó tách biệt ra, chúng không được dính lại thành một cái album đâu nha. So basically here, photos must not be in a frame or an album. Số 1 phải điền là frame, you have to put frame in number 1. And frame without s because this is singular. A frame, số ít mà cho nên không có s. A frame. Okay, that's not a problem. Okay, đó không phải là vấn đề gì đâu. So, can you give me an idea of how much this will cost? Vậy thì anh cho tôi một ý tưởng là giờ anh cho tôi một cái ý gì đó đi, là nó sẽ tốn bao nhiêu tiền vậy? I've got about 360 photos, I think. Tôi có khoảng 360 tấm hình, tôi nghĩ như vậy đó. We charge 195 pounds. 195 pounds for 300 to 400 photos for the basic service. Chúng tôi charge tiền là chúng tôi lấy 195 bảng Anh cho khoảng 300 đến 400 tấm hình cho cái gì gọi là dịch vụ cơ bản. Okay, and does that include the disc? Okay, và cái giá đó có bao gồm luôn cái đĩa không? Yes, one disc. But you can get extra ones for 5 pounds each. Có một cái đĩa đó, nhưng mà chỉ có thể có thêm những cái đĩa khác khoảng 5 đô một cái. Tức là muốn thêm đĩa thì 5 đô một cái. Okay, so here, if she wants to have more than one disc, she have to pay like 5 pounds for each extra disc. Okay, so the cost for 360 photos is 195 pounds, including one disc. Cái giá trong 360 tấm hình là 195 pounds, bao gồm một cái đĩa. Tại vì chỗ này nó nói là 300 với 400 thì là con số 360 nằm ở giữa, cho nên là phải điền là 195 bảng, bao gồm một đĩa. So basically, 360 photos are in the range of 300 and 400 photos here. So the price is 195 pounds. You do not need to write pounds because here there's a symbol of pounds here already. So you just need to write 195 here. Cái chỗ này các bạn không cần điền vào cái chữ pounds nữa, tại vì nó có cái biểu tượng cái chữ pound đằng trước rồi nè. Thì điền vào số 195 là được. Like here, 195. That's good. So, do I need to pay when I send you the photos? Okay, tốt đấy. Vậy thì tôi có cần phải trả tiền khi mà tôi gửi anh những tấm hình không?
No, we won't need anything until we have actually copied the pictures. Then we'll let you know how much it is. And once we have received the payment, we'll send the parcel. We'll send a parcel off to you. We'll send a parcel off to you. Right. Không, chúng tôi không cần cái gì hết. Chúng tôi không cần gì hết cho đến khi mà chúng tôi thực sự đã sao chép xong những tấm hình. Sau đó chúng tôi mới cho chị biết được là bao nhiêu tiền, và một khi chúng tôi đã nhận được cái sự trả phí thì chúng tôi mới gửi cái cục hàng, cái kiện hàng đó đến với chị. Right, okay. So before the complete order is sent, payment is required. Trước khi là cái đơn hàng được hoàn thành này nó được gửi đi thì là cần phải có sự trả phí. Tức là chị đã phải trả tiền trước thì người ta mới gửi cái gói hàng đã hoàn thành xong cho chị. Before the complete order is sent, payment is required. So once we have received the payment, it means that she has to pay before they send a completed order, or before the completed order is sent, payment is required. Chỗ này phải điền chữ payment. Okay, let's move on here. Services included in the price. Những dịch vụ mà bao gồm trong cái giá tiền. Is there anything else you would like to ask about our services? Liệu còn cái gì khác mà chị muốn hỏi về dịch vụ của chúng tôi không? Những dịch vụ của chúng tôi không? Yes, I've roughly sorted out the photos into groups according to what they are about. So can you keep them in those groups when you copy them? Có đấy, tôi đã phân loại sơ sơ những cái tấm hình này thành những cái nhóm dựa vào những cái tấm hình này về cái gì, cho nên là anh có thể giữ chúng ở trong những cái nhóm đó khi mà anh sao chép chúng không? Sure, chắc chắn rồi. We'll save each group in a different folder on the disk, and if you like, you can suggest a name for each folder. Có chứ. Chúng tôi có thể lưu từng cái nhóm ở từng cái tập tin khác nhau trong cái đĩa nếu mà chị muốn. Chúng tôi có thể đề nghị một cái tên cho từng cái tập tin chẳng hạn. So I could have one called grandparents, for instance. Exactly. Vậy thì tôi có thể có một cái tập tin gọi là grandparents, những ông bà của tôi. Ví dụ vậy đi. Chắc chắn rồi. So basically here, photos can be placed into a folder, for example, with the name grandparents. Những tấm hình có thể được đặt vào một cái tập tin, ví dụ với cái tên grandparents, những ông bà. Các bạn nhớ là grandparents luôn luôn có S nha, parents cũng có S luôn, tại vì luôn có ông và có bà luôn. Because basically you have grandparents, we always have S plural because you have grandfather and grandmother, right? With parents, the same thing. You always have S at the end, plural. So here, if you put grandparent without S, it's a zero. Remember that. This is critical. Cái chỗ này, cái chữ grandparent bắt buộc phải có S các bạn, tại vì luôn có ông có bà luôn. Cho nên nếu mà các bạn điền một grandparent không có S là không điểm chỗ này nha. Đó là điều bắt buộc phải biết. This is something you must know, okay? Bố mẹ cũng vậy luôn, là parent có S luôn, tại luôn có bố và có mẹ. Okay. So where's that? And do you do anything besides scan the photos? Like, can you make any improvements? Và liệu anh có làm bất kỳ thứ gì bên cạnh cái chuyện là sao chép những tấm hình không? Ví dụ như là anh có thể cải thiện mấy tấm hình được không? Có thể có bất kỳ sự cải thiện nào không? Ví dụ cải thiện hình được không? Yes, in the standard service, each photo is checked, and we can sometimes touch up the color a bit or improve the contrast. That can make a big difference. Yes, trong cái dịch vụ cơ bản thì trong dịch vụ chuẩn cơ bản thì mỗi tấm hình nó được kiểm tra, sau đó chúng tôi có thể đôi khi là chúng tôi touch up the color, means like you change the color a bit. Có thể thay đổi, giống như làm cho nó đắp cái màu, thay đổi cái màu chút xíu, hay là cải thiện cái độ mà phân giải, cái độ mà contrast là cái độ mà tương phản, thì nó có thể tạo ra một cái sự khác biệt rất là lớn. So basically here, the color
And contrast can be improved if necessary. Necessary âm đầu. Cái màu sắc và cái tương phản có thể được cải thiện nếu cần thiết. So here number 5 you can put color with you or without you, it's fine. Cái chỗ số 5 là điền vào color UK kiểu này, hoặc là color US nó viết kiểu này cũng được, không sao cả. Okay. Okay, and some of the photos are actually quite fragile. They won't get damaged in the process, will they? Ok, và một số cái tấm hình nó thực sự nó khá là mỏng manh, dễ vỡ, dễ bị hư hại. Chúng sẽ không bị hư hại trong cái quá trình đó chứ. No, if any look particularly fragile, we'll do them by hand. We do realize how precious these old photos can be. Sure. Không có đâu, không có hư gì đâu. No here means it won't be damaged. Cái chữ no này có nghĩa là không có bị hư hại đâu. Không có gì đâu. Và nếu mà có cái hình nào nó nhìn đặc biệt là mỏng manh, dễ vỡ, dễ hư hại á, thì chúng tôi sẽ làm chúng bằng tay. Chúng tôi nhận ra được là những cái tấm hình cũ này nó quý giá như thế nào. Sure luôn, chắc luôn. Okay, so photos which are very fragile or fragile, từ này là fragile hoặc là fragile đều được. Photos which are very fragile will be scanned by hand. Số 6 là hand. And remember, you cannot write hands with S here because this is only like hand in general. They don't want to say hands with plural. Cái chỗ này hand không có S gì hết nha các bạn. Người ta chỉ nói là làm bằng tay, nói chung thôi chứ không phải là những bàn tay. Cái số 6 này chỉ có hand thôi. So number 6 it's hand. Không có S nha. You cannot put S here. Photos which are very fragile will be scanned by hand. Okay. And another thing is we can make changes to a photo if you want. So if you want to remove an object from a photo or maybe alter the background, we can do that. Và một thứ khác chúng tôi có thể là thay đổi cho cái hình nếu mà chị muốn. Cho nên nếu mà chị muốn loại bỏ một cái vật dụng, loại bỏ một cái vật nào đó từ cái tấm hình, hoặc là có thể là thay đổi cái nền của tấm hình chẳng hạn, chúng tôi có thể làm điều đó. So 7. It may be possible to remove an object from a photo or change the background. Background without S, okay? Không có S nha, background không có S. Có thể là nó hoàn toàn có thể là loại bỏ một vật thể từ một cái photo, một cái tấm hình, hay là thay đổi cái background, thay đổi cái nền của nó. Really? I might be interested in that. I'll have a look through the photos and see. Oh, thật vậy hả? Tôi sẽ hứng thú về cái chuyện đó đấy. Tôi sẽ xem qua, thông qua những tấm hình và coi xem nào. Oh, and talking of fixing photos, I've got a few that aren't properly in focus. Can you do anything to make that better? Oh, và nói về chuyện mà chỉnh sửa hình đi. Thì tôi có một vài tấm mà nó không có hoàn toàn thực sự là đang trong tiêu điểm. Tức là sao? Những tấm hình này nó bị mờ, hoặc là nó bị lệch qua một bên chẳng hạn, hay cái gì đó. So it means that those photos are skewed to one side. They're not exactly in the focus. They're skewed to one side, or maybe they are blurry or something. Can you do anything to make that better? Anh có thể làm điều gì đó để làm mấy hình nó tốt hơn không? No, I'm afraid that's one thing we can't do. Okay. Không có đâu, không làm được đâu. Tôi e rằng đó là một thứ chúng tôi không thể làm được. Okay, so a photo which is not correctly in focus cannot be fixed. Một tấm hình mà nó không thực sự không chính xác ở trong tiêu điểm, tiêu cự thì không thể không thể sửa được. Focus, number 8. Okay. Any other information I can give you? Liệu có bất kỳ thông tin nào khác tôi có thể cho chị không? How long will it all take? Thì nó sẽ tất cả nguyên đống này nó tốn bao nhiêu lâu vậy? Sẽ tốn bao nhiêu lâu vậy? We aim to get the copying done in 10 days. Chúng tôi nhắm tới là cái chuyện sao chép nó sẽ được hoàn thành trong vòng 10 ngày. Okay, so here orders are completed within 10 days.
So number 10, number 9, những cái order, những cái đơn đặt hàng này được hoàn thành trong vòng 10 ngày. So number 9, you can write 10 or 10 days with S here, okay? Số 9 có thể điền vào chữ 10 hoặc là 10 days cũng được. Sorry, số 9 là 10 days chứ, hoặc là 10 day mình viết số ra chứ. Nhưng mà mình nghĩ là cái 10 days, cái số 10 ngày này nó ổn hơn, tại vì trong đề bài nó yêu cầu là một chữ hoặc và hoặc một con số mà. Okay, 10 days fine. Okay, just write 10 and then days with S, okay? Số 10 và chữ day có S nha các bạn. Thiếu S là không được nha. Nó là số nhiều mà. It's plural, so without S, it's a zero. Be careful with that. Thiếu S chỗ này là không điểm luôn nha. And then, fine, right. Well, I'll get the photos packed up in a box and post them off to you. Fine, ổn thôi. Right. Well, tôi sẽ gói ghém trong cái hộp tất cả những tấm hình đó và gửi chúng ra cho chị, gửi chúng cho chị. Wow, right. Gửi chúng cho chị. Right. If you got a strong cardboard box, that's best. We have found that plastic ones sometimes break in the post. Right, nếu mà chị có một cái hộp làm bằng cạc tông, thùng cạc tông á, mà nó bự, nó mạnh, nó cứng cáp thì tốt hơn, thì tốt nhất. Chúng tôi thấy rằng mấy cái thùng mà làm bằng nhựa đôi khi nó bể ở trong cái chỗ mà bưu điện. Okay, right. Thanks for your help. Bye. Bye. Okay, right. Cảm ơn sự giúp đỡ của anh. Bye anh. Bye. So number 10, send the photos in a box, not plastic. Gửi những tấm hình trong một cái hộp nhưng mà không phải là bằng nhựa, not plastic. So number 10, you have to put plastic without S, okay? Because this is only talking about the material plastic, not the types of plastic, okay? So without S. Cái chỗ này nó nói về vật liệu là nhựa chứ không phải là những loại đồ nhựa, cho nên không có S. So here you cannot put S either. Cái số 10 này không đặt S được nha, không có S được nha. Không có số nhiều gì nha. Alright, that's listening part 1. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.